Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex, mình là Minh. Đối với các bạn trader mới trên thị trường, mình thấy các bạn đang gặp phải một vấn đề, đó là các bạn chưa nắm được là khi nào thị trường nó là chuyển sang cái trạng thái là nó đảo chiều hoàn toàn, hoặc khi nào nó chỉ là một cú nó điều chỉnh và nó tiếp tục cái xu hướng cũ. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn và mình sẽ chỉ cho các bạn các mẹo và các cái phương thức để các bạn xác định được và phân biệt được đâu là một cái đảo chiều hoàn toàn và đâu nó chỉ là một cái nhịp điều chỉnh trong một cái xu hướng tăng hoặc là trong một cái xu hướng giảm tiếp theo thôi. Và chúng ta sẽ bắt đầu video của chúng ta ngay sau đây. Trước khi bắt đầu video ngày hôm nay thì mình muốn nhắc lại cho các bạn là Em Forex đang tổ chức một cuộc thi và thông tin chi tiết về cuộc thi đã được hiển thị ở trên màn hình. Các bạn có thể truy cập vào trang emforex.vn để các bạn cập nhật và các bạn xem chi tiết về nội dung của cuộc thi này. Thì cuộc thi sẽ bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 25 tháng 9 và với phần thưởng lên đến là 120 triệu, tương ứng với khoảng 5.000 đô cho cái giải thưởng, quỹ giải thưởng lần này. Và để tham gia cuộc thi lần này thì mọi người chỉ cần làm những cái bước sau đây. Thứ nhất là đăng ký dưới cái link của Em Forex, và thứ hai nữa là mở một cái tài khoản MT4 mới và nạp vào trong đó 100 đô để chúng ta bắt đầu cuộc thi. Và lưu ý đây là cái phần số tiền các bạn sử dụng để các bạn trade, và các bạn sẽ tính toán lợi nhuận và các bạn sẽ tính toán thứ hạng dựa trên cái số tiền này, chứ đây không phải là một cái chi phí để các bạn tham gia cuộc thi. Và tham gia cuộc thi này là hoàn toàn miễn phí. Đối với những bạn mà đã có tài khoản Em Forex rồi, đã có tài khoản Live Forex dưới link của Em Forex rồi, thì các bạn có thể vào trang web của Live Forex để các bạn tạo thêm một tài khoản mới. Thì bạn có thể vào phần MetaTrader, vào phần mở tài khoản, các bạn tạo thêm một tài khoản MT4 Classic mới và các bạn bấm mở tài khoản là sẽ hoàn thành. Sau đó các bạn nạp tiền 100 đô vào tài khoản đó. Và một cái lưu ý duy nhất đó là gì? Đó là các bạn để cái tài khoản đó không giao dịch cho đến khi cái ngày cuộc thi này nó bắt đầu, tức là ngày đến ngày 14 tháng 9 các bạn mới giao dịch trên tài khoản đó để chúng ta tính kết quả của cuộc thi. Còn nếu mà chúng ta sử dụng cái tài khoản này trước khi cuộc thi bắt đầu thì hiển nhiên mặc định cái tài khoản sẽ bị loại ra khỏi cuộc thi. Và đối với những ai dùng thiết bị di động thì mọi người chỉ cần bấm vào cái dấu 3 gạch ở đây, mọi người vào phần MetaTrader kéo xuống dưới và mọi người bấm vào mở tài khoản. Cũng tương tự, mọi người mở tài khoản MT4 Classic và lưu trữ cái thông tin tài khoản đó trước khi cái cuộc thi bắt đầu. Đừng sử dụng tài khoản đó để giao dịch là được. Và rất mong mọi người sẽ tham gia vào cuộc thi này, bởi vì đây thực sự là một cái sân chơi để mọi người biết được là đối với thời điểm hiện tại thì mọi người đang ở cái mức độ nào trong cái bảng xếp hạng của trader ở Việt Nam. Và mình rất hy vọng sẽ thấy tên của các bạn ở trên cái bảng tổng sắp của giải thưởng. Và rất vui hơn nữa nếu các thành viên của Em Forex sẽ được giải, và nhất là được giải cao, thì đấy là một điều mình sẽ rất là vui và rất là hãnh diện. Cảm ơn mọi người. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái nội dung chính của video chúng ta ngay sau đây. Trong video ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về hai vấn đề, đó là như thế nào là sự điều chỉnh giá trong một cái xu hướng tăng hoặc trong một cái xu hướng giảm, và như thế nào một cái sự đảo chiều hoàn toàn. Thì trước khi chúng ta bắt đầu, chúng ta cần phải hiểu rõ được khái niệm là như thế nào là đảo chiều và như thế nào là điều chỉnh giá. Trước tiên chúng ta sẽ đi với cái vấn đề là như thế nào là điều chỉnh giá. Điều chỉnh giá hay đâu đó mọi người có thể thấy có thể gọi tiếng Việt hoặc gọi tiếng Anh. Thì tiếng Anh thì trong những cái bài báo cáo hoặc những cái bài phân tích thì mọi người có thể thấy những cái từ như là correction hoặc là pullback hoặc là backtest gì đó. Thì gần như những cái đó nó đều có một ý nghĩa chung, đấy là về sự đảo chiều của giá, về một sự là điều chỉnh giá. Thì ở đây mình đã có lưu lại những cái thông tin như trên màn hình để cho mọi người tiện xem và mọi người tiện theo dõi. Thì thực ra điều chỉnh giá nó chỉ là một cái sự chuyển động ngắn hạn của giá ngược lại với xu hướng đi của xu hướng chính. Nói rõ hơn là giá sẽ điều chỉnh giảm trong một trend tăng và điều chỉnh tăng trong một cái trend giảm. Thì đọc cái định nghĩa này thì các bạn sẽ hiểu được một điều, đó là gì? Là nếu mà chúng ta đang ở trong một cái xu hướng tăng thì cái việc giá nó giảm xuống nó chỉ là một cái sự giảm trong ngắn hạn thôi, và nó sẽ tạo ra cái đà nó tiếp tục nó tăng tiếp. Còn ngược lại, ở trong một cái xu hướng giảm thì có thể giá nó sẽ hồi lên, nhưng mà nó sẽ không phải một sự hồi lên mạnh mẽ, mà nó sẽ chỉ là một cái sự hồi lên khá là yếu ớt, để sau khi nó hồi lên được trên cái mốc đó, nó tăng lên, hồi được lên và nó sẽ tụt nó xuống sâu hơn. Đó. Thì đây là cái khái niệm cơ bản nhất và cái khái niệm đơn giản nhất để cho mọi người hiểu được là như thế nào là điều chỉnh giá. Vậy thì điều chỉnh giá nó sẽ có đặc điểm như thế nào? Nó sẽ có hai đặc điểm chính cần lưu ý như sau mà mọi người cần phải nhớ. Đó là không thể xác định được thời điểm bắt đầu, kết thúc và cái mức độ điều chỉnh, và nó luôn một tính tương đối và nó phụ thuộc vào khung thời gian xuất hiện. Và từ hai cái vấn đề này thì nó sẽ tác động đến với những cái trader đánh ngắn, và đối với trader đánh ở những khung thời gian không phải khung thời gian lớn thì họ sẽ thường thứ nhất là bị nhiễu, và thứ hai sẽ bị phân tâm bởi với những cái cú đảo chiều ngắn này, những cái cú mà điều chỉnh giá ngắn này. Ví dụ các bạn đang mua vàng chẳng hạn, mà vàng rõ ràng nó đang ở trong cái xu hướng tăng rất là mạnh,
nhưng sau đấy nó bắt đầu nó giảm xuống, bởi vì cái vàng, cái biên độ biến động của vàng nó rất là cao và nó rất là một cái biên độ biến động rất là lớn. Thì có thể đâu đó là các bạn là những trader mới bước chân vào thị trường, các bạn sẽ hơi bị ngộp và các bạn sẽ hơi bị nhầm lẫn. Đó là có thể là nó sẽ một cú giảm như này với các bạn là cú giảm mạnh, nhưng không. Nếu mà các bạn nhìn trên toàn cảnh của thị trường, của một thị trường vàng, thì cái xu hướng tăng nó xu hướng tăng rất là mạnh, và cái cú giảm nó chỉ một cú giảm nhẹ thôi, nó không có thấm tháp gì so với cái xu hướng tăng của trên thị trường thời điểm hiện tại cả. Đó, thì đây là một cái mà mọi người hay bị nhầm và mọi người hay bị mắc phải. Thì chúng ta đi dần dần chúng ta nắm được cái phần lý thuyết, chúng ta nắm được cái phần định nghĩa đã, và xong trong những cái phần tiếp theo của video thì mình sẽ chỉ cho mọi người thêm là như nào chúng ta phân biệt được hai cái sai lầm này của mọi người ở thời điểm hiện tại, đúng không ạ? Chúng ta đã biết là như thế nào là điều chỉnh giá rồi. Thế thì chúng ta sẽ đi tiếp vào cái khái niệm còn lại là như thế nào là đảo chiều. Mình có ghi lại những cái thông tin ở trên màn hình cho mọi người được xem và mọi người có thể lưu lại được nếu mọi người cần. Đó là gì? Là đảo chiều được định nghĩa là một sự thay đổi về tổng thể xu hướng giá khi xu hướng tăng chuyển sang xu hướng giảm, và nó là một cái xu hướng giảm chuyển sang xu hướng tăng. Thì ở đây mọi người có thể thấy rõ một điều, đó là gì? Là khi mà giá nó ở trong một xu hướng tăng, nó chuyển hoàn toàn sang một cái xu hướng giảm, và ngược lại, khi mà giá nó ở trong một cái xu hướng giảm, nó chuyển hoàn toàn sang một cái xu hướng tăng, thì đấy mới gọi là một cái sự đảo chiều. Thì cái câu hỏi đây nó sẽ xuất hiện cho mọi người, đó là gì? Mọi người sẽ tự hỏi mình, đó là vậy thì khi nào tôi mới biết được là cái xu hướng đó nó đảo chiều hoàn toàn, và khi nào cái xu hướng đó nó thực sự là nó không còn giữ được cái tốc độ tăng và nó không còn giữ được cái xu hướng tăng của nó nữa. Đó, thì chúng ta sẽ giải quyết được vấn đề này như sau. Mình sẽ chỉ cho mọi người cách để phân biệt giữa cái việc đảo chiều và cái việc mà điều chỉnh giá. Thì có những cái thông tin như sau mọi người cần phải lưu ý, và mọi người có thể tham khảo lại những cái video cũ của mình. Thứ nhất là mọi người tham khảo cái video về trendline, mình có 2 cái video về trendline. Thứ hai là mọi người phải tham khảo một cái video nữa của mình là video về vùng hỗ trợ và về vùng kháng cự. Đó. Thứ ba là cái video rất là quan trọng nữa, đấy là một cái video là về Fibonacci. Thì tại sao những cái thông tin này nó rất là quan trọng để giúp cho mọi người tìm được và mọi người hiểu được là như thế nào là sự đảo chiều và như thế nào là sự điều chỉnh giá, thì mình sẽ có một cái ví dụ ngay sau đây để cho mọi người có thể xem được. Đây là cái ví dụ mà mình muốn chỉ cho mọi người. Thì chúng ta sẽ cùng đi vào, chúng ta cùng phân tích cái ví dụ này như sau. Đó, nhìn bằng mắt thường thì chúng ta có thể thấy rõ được là giá nó đang ở trong một cái xu hướng tăng, với cái việc là giá nó liên tục tạo ra được những cái điểm đỉnh cao hơn những cái điểm đỉnh cũ, thì nó là một cái xu hướng tăng, và giá nó liên tục phá qua được khỏi những cái điểm đỉnh cũ. Thì đây là cái lý do tại sao mà mình muốn mọi người xem lại cái video về hỗ trợ kháng cự của mình. Thì mình muốn mọi người biết được là cách xác định đỉnh ở đâu, cách xác định đáy ở đâu. Và thứ hai nữa là cái video về trendline của mình sẽ giúp cho mọi người biết được là như thế nào một xu hướng tăng và như thế nào là một xu hướng giảm. Có thể đây sẽ là những cái thông tin mà các bạn có thể cười, các bạn có thể nghĩ ở đây những thông tin cơ bản ai cũng biết, nhưng mà thực sự là cái câu hỏi đặt ra là các bạn biết, nhưng các bạn biết được đến đâu, và các bạn biết rằng là các bạn sẽ áp dụng được như thế nào. Đó, mình chỉ nói đơn giản thôi. Nếu các bạn nắm được xu hướng và các bạn biết được đâu là xu hướng tăng và đâu là xu hướng giảm thì nó sẽ có lợi cho bạn hơn rất là nhiều. Chỉ đơn cử như là vàng, nếu mọi người biết được cái xu hướng hiện tại nó là xu hướng tăng thì mọi người chỉ nên mua thôi, chứ mọi người đừng nên bán. Và chúng ta sẽ không có những trường hợp mà chúng ta cháy do chúng ta sell vàng. Đó, đúng không ạ? Đấy là một cái lý do rất là đơn giản để mọi người có thể nắm được. Thứ hai nữa, sau khi chúng ta vẽ được những cái vùng đỉnh và vùng đáy thì chúng ta sẽ tìm được những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự. Như mọi người có thể thấy được là kết hợp với lý thuyết Dow, chúng ta có thể thấy được là gì? Là khi mà giá nó qua được cái vùng đỉnh cũ thì hiển nhiên cái vùng đỉnh này nó sẽ trở thành một cái vùng hỗ trợ mới, và nó sẽ trở thành một cái vùng mà giá nó có thể chạm vào đó, nó sẽ tiếp tục được cái xu hướng nó tăng. Đó, đúng không ạ? Và hiển nhiên cái vùng đáy cũ, tức là vùng support, đây là vùng support 2, nó sẽ vẫn giữ vai trò là một cái vùng hỗ trợ cũ. Đó. Thì nhìn vào đây, về lý thuyết và về căn bản mọi người có thể hiểu được, mọi người có thể hình dung được là gì? Là khi mà giá nó đang ở trong một cái xu hướng tăng, đúng không ạ? Xong sau đó giá nó bắt đầu đảo chiều, nó về một cái đỉnh cũ ở đây, thì cái đỉnh này nó đã trở thành một vùng hỗ trợ. Đó. Nếu mà giữ được cái vùng hỗ trợ này đi lên tiếp thì rõ ràng cái sự đảo chiều này nó không phải một sự đảo chiều hoàn chỉnh, không phải sự đảo chiều toàn phần, mà nó chỉ là một sự điều chỉnh giá thôi, đúng không ạ? Trong cái trường hợp xấu nhất là giá nó phá qua khỏi cái vùng support 1, tức là vùng đỉnh cũ này, và giá nó về xuống cái vùng support 2, tức là cái vùng đáy cũ ở đây. Xong sau đó nó bật lên thì rõ ràng đây nó sẽ vẫn chỉ là một cái sự điều chỉnh giá thôi, chứ nó không phải là một cái sự đảo chiều toàn phần. Đó.
Thì đây là cái cách đơn giản nhất để mọi người xác định dựa trên cái đỉnh cũ và trên cái đáy cũ. Nếu mà mọi người xem được thêm cả cái video của mình về Fibonacci thì mọi người có thể thấy được là đây là một cái xu hướng tăng, thì giá nó có thể nó sẽ điều chỉnh về đâu? Nó sẽ điều chỉnh được về 3 vùng, đấy là gì? 382, 0.5 và 618. Có thể giá về đây nó sẽ đi lên, đúng không ạ? Sau khi chúng ta biết được những vùng, xác định những cái vùng cản Fibo, những cái vùng cản về tâm lý đó, và những cái vùng Fibo này nó trùng với những cái vùng đỉnh cũ và nó trùng với những cái vùng đáy cũ, thì các bạn đã có trong đầu được là nếu mà giá nó tụt xuống khỏi những cái vùng này thì có khả năng là giá nó sẽ không còn giữ được cái xu hướng tăng nữa và giá nó sẽ tiếp tục nó sẽ giảm điểm đó. Thì lúc đấy chúng ta mới tính được đây nó sẽ là một sự đảo chiều toàn phần, chứ chúng ta không thể là chúng ta sẽ quy kết được là những cái lần mà giá nó giảm là chúng ta để giảm nhẹ thôi, nhưng mà chúng ta vẫn bảo đây là sự đảo chiều toàn phần. Thì đây là một cái sai lầm rất là lớn đối với những các bạn trader mới và những cái bạn mới bước vào thị trường, và các bạn rất là hay bị run, các bạn hay bị cuống đó. Cái này mình đã chia sẻ và nói mọi người rất là nhiều lần, và thực sự nó là những cái bài học kinh nghiệm rất là quý báu để cho mọi người có thể sống sót được lâu hơn trên thị trường này, và để cho mọi người có thể tiết kiệm được bớt những cái phần mà lãi, những cái phần lỗ không đáng có. Thực ra những cái phần lỗ không đáng có thôi, và tối ưu hóa được những cái phần lãi mọi người nên đạt được, đáng lẽ ra mọi người có thể đạt được đó. Thì đấy là đối với một cái xu hướng tăng. Vậy thì mọi người có thể đặt ra câu hỏi mình là vậy đối với cái xu hướng giảm thì sao? Mình phải vẽ cho mọi người một cái đơn giản. Đây là cái xu hướng giảm. Nếu mà giá nó hồi lên đến trên đây, hồi về đây, đây là vùng đáy cũ, thì đáy cũ bây giờ nó hiển nhiên trở thành vùng kháng cự rồi, đúng không ạ? Thì nó sẽ trở thành vùng resistance 1 đó, và giá tiếp tục đi xuống. Thì cái việc giá nó hồi vào lại như này thì nó chỉ là một cái cú điều chỉnh giá thôi, chứ nó không phải là một cú đảo chiều đó. Nếu mà hồi về cái vùng resistance 2, và vùng resistance 2 đây nó là cái vùng đỉnh cũ ở đây, giá lại tiếp tục đi xuống, thì cái đoạn này nó cũng sẽ chỉ là một cái sự điều chỉnh giá thôi đó. Và chúng ta có thể kết hợp những cái vùng này với lại những cái vùng Fibonacci nữa để chúng ta thấy được là khi mà giá nó tụt xuống sâu, quá sâu, thì theo quan điểm của mình và theo kinh nghiệm của mình là khi mà giá nó tụt xuống sâu hơn cái vùng 618 thì khả năng là nó sẽ xuất hiện cái sự đảo chiều toàn phần, và nó sẽ không chỉ là với sự điều chỉnh giá nữa. Thì đây là một cái mẹo của mình, và nó đã đúc kết từ cái kinh nghiệm giao dịch của mình để giúp cho mọi người biết được là nếu mà chúng ta làm thì chúng ta sẽ đến đâu là sẽ là cái điểm kết thúc. Chúng ta sẽ không cố gắng để chúng ta lãng phí thời gian và lãng phí tiền bạc vào trong đó nữa, đúng không ạ? Thì trên đây là những cái thông tin cơ bản để cho mọi người biết là sự đảo chiều toàn phần và cái điều chỉnh giá. Nhưng nếu mà mọi người có xem thêm một cái video nữa của mình là những cái video về nhồi lệnh khi mà nó đi ngược xu hướng á, thì đây nó sẽ là một cái nền tảng rất là tốt để cho mọi người nắm được là nếu mà nó chỉ là một sự điều chỉnh giá thôi thì rõ ràng mọi người có thể tiếp tục, mọi người có thể nhồi lệnh được đó. Nhưng mà nếu chúng ta biết được là cái sự điều chỉnh này nó trở thành một sự mà đảo chiều toàn phần rồi, thì chúng ta sẽ nên phải làm gì với những cái lệnh nhồi đó? Chúng ta nên cắt đi, hay chúng ta sẽ cố gắng chúng ta chờ đợi thêm một lần nữa đó. Thì mọi người có thể tham khảo vào cái video của mình, cái video về nhồi lệnh ngược xu hướng, thì mọi người sẽ biết được hơn và mọi người sẽ nắm được hơn là trong thực tế là cái đảo chiều này nó sẽ giúp ích cho mọi người được như thế nào, và thậm chí nó sẽ giúp ích cho mọi người là x2, x3 được tài khoản là chuyện bình thường khi mọi người nắm được cái lý thuyết cơ bản về đảo chiều đó. Đừng bao giờ mọi người bị nhầm lẫn giữa đảo chiều và nhầm lẫn giữa là điều chỉnh giá đó. Đừng để những cái người trader mới bước chân về thị trường bị hoang mang bởi những cái thông tin như vậy đó, đúng không ạ? Thì trên đây là toàn bộ những cái thông tin mà mình muốn chia sẻ cho mọi người là về điều chỉnh giá và về những cái sự đảo chiều toàn phần. Rất hy vọng là những cái chia sẻ của mình và những cái kiến thức của mình có thể giúp ích được cho mọi người và giúp cho mọi người tiếp cận nhanh hơn với thị trường này và mất đi những cái sai lầm không đáng có. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp tục lần sau. Xin chào.